những cung đường xa dấu chân dày thêm. Thật ra tôi mong xem đất trời rộng bao nhiêu thế. Thích mưa ngoài khơi kết mây là lời. Hóa ra tôi là người như vậy, không chọn đi thì sao biết đây. Nhiều điều là bất ngờ và chuyện chẳng mong chờ. Đôi khi tôi nhớ những điều gì đó, rộn ràng cảm xúc trong ngàn vạn dặm bước chân đi. Chỉ cần dừng lại đã thấy nhớ. Là đi thôi, đi thôi, đi thôi. Đi một nơi không ai biết được, một nơi xa mà chưa ai đặt chân tới. Đi thôi, đi thôi, không quan tâm bao xa. Cứ đi nhiều lần trong đời, đi xa để trở về. Điều khác là để vẽ thêm nhiều lần hoàng hôn trong cuốn nhật ký đời ta. Những bước chân qua từng con suối hay núi đồi, những tiếng chim ca hòa vào trong niềm vui mới. Ta sẽ có một tuổi trẻ cùng những tiếng cười đi để trở về, vì biết rằng mình chưa bao giờ tiếc nuối. Dù là bao xa, dù buồn hay vui, cảm nhận quanh ta để lắng nghe câu chuyện đời. Ta nơi cạnh tay phía trước là bầu trời, ghi cho trong tim từng ánh mắt từng nụ cười. Có cái rất xa cất một nơi ngang qua rồi, mai ta mang tất cả về nhà nên đi như món quà. Môi mà vì biển là để dành cho em, mà là hùng vĩ là để dành cha xem. Câu chuyện đời mưa nắng về sẽ kể mẹ ngày. Ngày hôm đó không rượu hoặc là con say. Thích đi tự do chẳng có gì lo. Mỗi chân nơi đâu ta dừng chân ngay nơi ấy. Thức khuya nhìn lên thấy đêm dịu em. Trước mắt ta là ngàn sao trời, lòng thành thơi tự nhiên chơi với. Nhìn lại thì trước giờ ngày thì đọc bước đêm mơ. Đôi khi tôi nhớ đêm điều gì đó, rộn ràng cảm xúc trong ngàn vạn dặm bước chân đi. Chỉ cần dừng lại là thấy nhớ. Là đi thôi, đi thôi, đi thôi. Đi một nơi không ai biết được, một nơi xa mà chưa ai đặt chân tới. Đi thôi, đi thôi, không quan tâm bao xa. Cứ đi nhiều lần trong đời, đi xa để trở về. Đi rồi đi để nhận ra, nơi đẹp nhất là mái nhà. Bao buồn vui đã trải qua, chẳng thể nào là người bớt những nỗi nhớ phương xa. Rồi sẽ có lúc quay lại đây, cùng gia đình nhỏ bé giang tay đón trời mây. Xanh bước ta đi cùng nhau, cùng sẻ chia những phút giây nhiệm màu. Ta không muốn phải một mình, cô đơn trên cuộc hành trình này. Đã thấy mình đủ lần để thôi em mất những niềm riêng. Sớm nay hãy đi cùng nhau, tôi đến dắt tay trở về. Vì là bao xa và là bao lâu tay hứa với nhau. Đi để trở về, đi để trở về, hey, đi để trở về, đi để trở về, đi để trở về, đi để trở về, hey, đi để trở về. Chân chờ gì hãy sống hết mình, cầm ba lô lên bước tới cuộc đời, cùng khám phá một thế giới đẹp tươi. Lại đây và đến bên tôi trong cuộc sống muôn màu, cùng tỏa sáng như muôn ánh sao. Thời gian sẽ trôi qua mau, đừng lãng phí phút nào mà hãy nắm trọn. Người không sẽ tránh nhắc, khi đồng hồ cứ tức tắc, phải làm gì để chẳng phí thời gian? Bởi vì sống phải đếm trong từng khoảnh khắc. Người kẹt xe còn kêu nghe nhức óc, như trời mây chờ bạn đi lang thang. Đó là những khoảng lặng của cuộc sống, đừng ngồi yên mà hãy tận hưởng giây phút. Vì tuổi trẻ qua nhanh, tuổi 40 rất cần, đừng để thời gian trôi như một điều vô nghĩa. Hãy sống hết mình với cuộc sống muôn màu, và đừng bao giờ lựa chọn ấn nút pause. Ở nơi cuộc sống tôi trẻ chỉ đến một lần, còn chân chờ gì hãy sống hết mình, cầm ba lô lên bước tới cuộc đời, cùng khám phá.
phí thời gian. Bởi vì sống phải nếm cho từng khoảnh khắc. Hãy cùng yo yo yo, hãy cùng hát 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 những âm thanh quanh ta tạo nên phản phối diệu kỳ. Hãy la la để nghe cuộc sống có gì. La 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 la. Chần chờ gì hãy sống hết mình, cầm ba lô lên bước tới cuộc đời, cùng khám phá một thế giới đẹp tươi. Lại đây và đến bên tôi trong cuộc sống muôn màu, cùng tôi sáng như mùa nắng rào. Thời gian sẽ trôi qua mau, đừng lãng phí phút nào mà anh đang chọn từng khoảnh khắc. Tin trong chén mắt, không tin nhạc như cứ muốn lúc khác còn chân. Phải làm gì để chẳng phí thời gian, bởi vì sống phải nếm cho từng khoảnh khắc. Hãy cùng yo yo yo, hãy cùng hát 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 những âm thanh của ta tạo nên bản phối diệu kỳ. Hãy la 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 la, để nghe cuộc sống có gì. Lại đây và đến bên tôi trong cuộc sống muôn màu. Làm gì? Đường ngoài kia nó là đường cầu gỗ nha, cẩn thận nhá. Ra đây mà tắm. Và tôi chợt nhận ra anh đã yêu mất rồi. Chẳng giống như lúc xưa giờ anh được khờ. Là cô em tân tình em chàng trai đổi thay và không còn như trước kia. Tình yêu đã xa rồi. Anh đôi trước. Hay là đây giờ đây anh đã khờ. Anh đã khờ. Không còn như ngày xưa mãi mê mộng mơ nữa đâu. Vì lo cho anh. Lo em có lẽ. Nhưng mà không ai
ăn cái chân gà lột xương, rút xương của nó nướng ngon quá. Cái trứng này có cho vào đường không hay là như nào? Thôi thôi, để bếp thôi, sao tính thôi, nó ngon. Rồi, mọi người cảm ơn nha. Cảm ơn trai gái này. Cảm ơn Hoàng này, cảm ơn phải học anh Hải khen em từ đến giờ. Cảm ơn trai nha. Mọi người mời em cái. Cảm ơn nha. Em ngại lắm nhưng mà em vẫn thích. Này cũng được phết nhỉ. Cảm ơn thôi. Còn to đấy, còn to đấy. Được, được cái đa dụng nhỉ. Cái gì mà để nắng che đầu. Nắng thì là phản mát đúng không? Con ăn nhá, ai con ăn nhá. Em chào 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 chào, xong rồi em đưa cho anh chị ai muốn hơn cái gì nữa. Mùi gì vậy? Nhau. Nhau là quả nhau ấy. Không nhau là mình uống vào kiểu sức của mình uống vào kiểu gì đó này. Đây không có mặn luôn. Nhau luôn. Không nghe thì nghe nhiều rồi. Rồi nó là xương cốt. Quả nhau chứ lại chứa xương cốt mà. Mùi này giống cái mùi cái đội già rồi mới uống. Trẻ uống làm gì? Anh trẻ thương khớp thì chết à? Anh ấy tâm thơ kiểu đấy à? Xong chưa? Nhưng mà nhiều đá không? Nhiều rồi để dành thôi. Bây giờ còn nhiều đá mình uống cho đủ. Anh em có một bình ngọc cẩu là uống ngái á, uống được. Ô mà phòng thơm chứ sao ngái? Chắc đặc quá rồi. Đặc quá. Ừ. Chứ nó còn thơm lắm. Em ngâm mà bình thành bình đất thô luôn ấy. Em ra bắc dạ mà em ra bắc sản em. Nhưng mà ngâm cái đấy xong là mình pha này. Đặc quá, đặc quá. Em mua một con phút, em biết một con phút là bao đấy, em mua một cân nhà đó. Nó hay làm đồ ăn ấy. Cái nhà nó bán để đi tập quán nó mua là bán chín đích ấy. Có 10-12 nghìn ký. Chứ cháy lập bốc cổng, uống thơm á. Thơm rất là đẹp. Màu đẹp, màu đỏ đỏ. Em ngâm một đặc quả. Đặc quả, đặc quả nó không ngon, nó kể cả như là chuối hồ rồi gì. Vâng. Nó phải long lãng thôi. Đặc khẩu lắm. Nè, người đẹp ơi. Hôm hôm nay nha, xin mời nha. Cái gì em bảo hết chiều? Cái gì em bảo hết chiều? Bây giờ có thức đèn ở trên nó chiếu xuống không? À, để em điều chỉnh không? Cho đèn ở trên nó chiếu xuống như này à. Đấy, em chiếu. Lấy cái đèn chó mày chiếu xuống. Hết khách à? Thế thì thôi. Mọi người nghe nhạc gì rồi để mở ra không? Để nguyên như cũ đi. Hả? Để nguyên như bài đấy đi. Xong rồi chuyển trọng tâm lên trước. 2 3 4. Đấy. Xong bắt đầu bỏ tay xuống này. Đấy, bác ăn rồi. Cầm đây này. Bác ăn thì có điểm nhiều rồi. Đấy, quay rồi. Một bên nhé, thắng này. Một này. Một này. Đúng không? 2 là chuyển trọng tâm về vị trí trên kia. Xong rồi 3 mình rút chân về sang ngang này. Ủa?
Tiên sư thần âm thanh, mày làm thế à? Xong bắt đầu mình chiếm qua này. Bắt đầu là 1 1, 2, 3 cha cha cha. Tiến lùi, tiến lùi. Xong mình quay qua đây là 3. Đúng rồi, cha cha cha. 3 là như này, 3 là dừng chân. Dùng 3 để cha cha gì nữa. 1, 2, 3 3, 2, 1, yeah. Để cái này. Xong quay qua đây là 3 là bằng như này. Đúng không? Ê. Bắt đầu là chuyển qua đây, chuẩn bị bỏ cái này. Bỏ tay này. 1 1 này, 1 này, 1 này, 1 này, 1 này. Xong rồi 2 là mình chuyển qua đây nhé. Mệt quá. Xong rồi mình 3 rồi qua hướng ngang nhé. Đấy, xong rồi lên nhé. 1 1 này, 2 này, 3 này. 1, 2, 3 cha cha cha. 3, 2, 1 bước lên một này xong rồi xoay luôn chiều này, chuyển trung tâm này 2, xong rồi chân kia bước lên 3, đấy, hiểu chưa? Rồi lại này, bước lên này, bước lên này, 1 này, 1 này, đấy, 2 này, 3 này, đúng không? Tại vì 2 là giữa, đây nhá, bước lên là 1 này, 1 này, trung tâm ở đây là 2 này, chuyển trung tâm là 2 này, bước lên này là 3, đấy, và bước lên như thế này, 1, anh ăn giờ chưa biết gì? Trong sương sớm lắng nghe tiếng chim, chân phiêu du theo cơn gió núi cao vẫn vương. Những con đường mùa sương sớm mai lặng lẽ, những bước chân đêm dài gần bên nhau, rồi sương đêm sẽ tan. Nghe xôn xao trên lưng dốc, nắng theo gót chân, cây đen côi trong thung lũng bóng in tháng năm. Những con đèo trùng mây uốn quay, bụi lá ấp ôm hương dần, làn mây trôi về nơi bình minh đang tới. Trời, bầu trời cao ngàn vì sao sáng ngời, một thời sẽ nhớ mãi tháng năm tuổi xanh này, đỉnh cao kia ta đã vượt qua, mình bên nhau đi qua biết bao cung đường, hoàng hôn buông lặng nhìn mây cuối rừng, để rồi sẽ chín
gian tươi xanh đã qua. Em sẽ nhớ mãi phút giây này gần bên anh, nhẹ nhàng nghe trái tim. Và anh sẽ đưa em đến nơi ngút ngàn dùng bậc thang, một trời lúa chín vàng, để rồi sẽ xuân ta đã ở đây.